Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Vũ trụ hoang dã. Hôm nay, chúng ta sẽ tạm rời xa những cuộc rượt đuổi đẫm máu trên thảo nguyên để thư giãn với một thanh niên mà nhìn qua thì tưởng là thánh hiền, nhưng nhìn kỹ lại thấy giống một gã say rượu đang bị kẹt trong chế độ quay chậm của camera. Đó chính là con lười, một sinh vật mà nếu thiên nhiên là một cuộc đua công thức 1 thì nó chính là chiếc xe đạp điện đã rỉ sét và còn bị hỏng bình ắc quy nữa. Nhưng các bạn đừng để cái vẻ mặt nháo ngơ cùng nụ cười bất biến như vừa phê pha của nó đánh lừa. Đây là một trong những kẻ thách thức mọi định luật sinh tồn khắc nghiệt nhất hành tinh. Trong một thế giới mà nhanh là giống và chậm là chết, thì con lười lại chọn cách sống chậm đến mức vô lý để tồn tại qua hàng triệu năm. Nó không chạy trốn và nó cũng chẳng thèm chiến đấu, mà nó chỉ đơn giản là từ chối tham gia vào cái vòng xoáy hối hả của cuộc đời này. Kiểu như nó đang muốn nói rằng, thế giới ngoài kia có biến gì thì kệ các người, tôi còn bận ngủ. Các bạn đừng quên nhấn vào nút like và đăng ký kênh ngay bây giờ để cùng tôi đi sâu vào thế giới kỳ dị của gã chậm chạp này nhá. Bắt đầu thôi! Trong những cánh rừng nhiệt đới rậm rạp của Trung và Nam Mỹ, nơi mà những con báo đốm có thể xé xác con mồi trong chớp mắt và những con đại bàng khổng lồ sẵn sàng lao xuống với tốc độ cực lớn, thì con lười vẫn lầm lũi sống cuộc đời của nó một cách thong dong đến phát bực. Tốc độ di chuyển trung bình của nó chỉ khoảng 0,25 cây số một giờ. Để dễ hình dung thì một con rùa đi bộ cũng có thể coi là một vận động viên điền kinh khi so với nó. Một con lười có thể mất cả buổi sáng chỉ để di chuyển từ cành cây này sang cành cây khác. Đúng nghĩa là nó đi từ phòng khách ra đến nhà vệ sinh mà trời đã kịp tối luôn rồi. Ngay cả việc nhai một chiếc lá hay chớp mắt cũng được nó thực hiện với một sự nhẫn nại đến mức điên rồ. Nhiều người nhìn vào sẽ cho rằng nó thật ngớ ngẩn hoặc lười biếng. Nhưng thực tế, đây lại là một chiến thuật sinh tồn đỉnh cao. Đó là tiết kiệm năng lượng tối đa. Con lười ăn toàn lá cây, và đây là một loại thực phẩm cực kỳ nghèo nàn dinh dưỡng, lại còn khó tiêu hóa nữa. Để xử lý đống lá này thì hệ tiêu hóa của nó phải làm việc với tốc độ rùa bò và có khi mất tới 30 ngày mới tiêu hóa hết một bữa ăn. Kiểu này mà đi ăn buffet, chắc chủ quán phá sản vì đợi nó nhai xong thì quán cũng hết hợp đồng thuê mặt bằng luôn rồi. Nếu nó chạy nhảy như đám khỉ thì nó sẽ chết đói chỉ sau vài giờ vì không đủ năng lượng bù đắp. Thế nên nó chọn cách sống tối giản. Nó biến cơ thể mình thành một cỗ máy tiêu thụ năng lượng thấp nhất có thể. Cơ bắp của con lười chỉ chiếm khoảng 25% trọng lượng cơ thể, và con số này thấp hơn nhiều so với các loài động vật cùng kích cỡ. Nhưng bù lại, nó có cấu tạo chi cực kỳ dị biệt. Các gân tay của nó được thiết kế như những cái móc sắt tự động khóa. Nó có thể treo mình trên cành cây cả ngày, thậm chí là ngủ quen mà không tốn một chút sức lực nào để bám giữ. Các bạn sẽ thấy một sự thật rợn tóc gáy là ngay cả khi một con lười chết đi thì cái xác của nó vẫn có thể tiếp tục treo lơ lửng trên cây như một bóng ma, vì các khớp xương đã khóa chặt vào cành không thể rơi xuống. Đến chết rồi mà vẫn còn cố chấp không chịu xuống đất, đúng là đỉnh cao của sự lì lợm. Cái hệ điều hành của con lười thực sự là một bài toán hóc búa đối với các nhà khoa học. Nó chậm từ trong ra ngoài và từ tư duy cho đến phản xạ vật lý. Khi bị tấn công, thay vì bỏ chạy tán loạn như các loài khác, thì con lười có khi mất vài giây mới nhận ra mình đang gặp nguy hiểm. Nghe có tức không cơ chứ? Kiểu như kẻ thù vả vào mặt một cái, rồi mà 3 giây sau, cái não nó mới lót xong dữ liệu 99%, rồi tự hỏi là ơ kìa, ai vừa chạm vào mình thế nhỉ? Nhưng chính cái sự đơ này lại là cứu cánh cho nó. Kẻ săn mồi thường bị thu hút bởi những chuyển động nhanh và đột ngột. Một con khỉ nhảy nhót sẽ lập tức lọt vào tầm mắt của báo đốm. Nhưng con lười di chuyển như một cái bóng mờ giữa tán lá, nên không tiếng động và không rung động. Nó tàng hình ngay trước mắt tử thần nhờ vào việc không làm gì cả. Đúng là đôi khi không làm gì cũng là một loại tài năng thiên bẩm. Thậm chí, thân nhiệt của con lười cũng thấp hơn các loài thú có vú khác, và nó dao động theo nhiệt độ môi trường như một loài bò sát. Điều này giúp nó không phải đốt năng lượng để giữ ấm cơ thể. Nó sống một cuộc đời tối giản đến mức cực đoan và biến sự chậm chạp thành một loại quyền năng tối thượng để tồn tại qua các kỷ băng hà cùng những biến động khủng khiếp của địa chất. Sự dị hợm của con lười còn nằm ở lớp lông xù xì bẩn thỉu của nó.
Nếu các bạn soi kỹ vào lớp lông đó, không chỉ thấy ngứa ngáy vì bộ lông bết bát, mà các bạn sẽ thấy cả một vườn bách thảo di động luôn. Do di chuyển quá chậm và sống trong môi trường rừng mưa ẩm ướt, nên lông của con lười trở thành nơi trú ngụ lý tưởng cho rêu và tảo xanh. Lớp tảo này mọc dày đến mức biến con lười từ màu nâu xám thành một màu xanh lét, giúp nó ngụy trang hoàn hảo giữa những tán lá xanh mướt. Đây không phải là sự dơ dáy vô nghĩa đâu nhé. Lớp tảo này cung cấp một lượng nhỏ chất dinh dưỡng mà con lười có thể hấp thụ trực tiếp qua da, hoặc đôi khi nó tận dụng nguồn thực phẩm này bằng cách liếm luôn lớp tảo trên tay mình như một món ăn nhẹ. Kiểu như đang nằm ngủ mà đói quá thì lôi đồ ăn trên người ra dùng luôn cho tiện lợi. Chưa hết đâu nhé, vì trong cái căn chung cư di động ấy còn có hàng ngàn loài côn trùng sống cộng sinh, và đặc biệt là loài bướm đêm lười. Loài bướm này không sống ở đâu khác ngoài lớp lông của con lười cả. Chúng đẻ trứng vào phân của con lười dưới đất, rồi sau khi nở thì bướm con lại bay lên tìm đúng con lười đó để cư ngụ. Một mối quan hệ cha truyền con nối kỳ lạ diễn ra ngay trên lưng một kẻ mà cả ngày chẳng buồn nhấc mông đi quá 10 mét. Chuyện đi vệ sinh của con lười mới thực sự là một vở hài kịch đen tối nhất trong tự nhiên. Trong khi các loài thú khác vô tư giải quyết nỗi buồn ngay trên cây, thì con lười lại có một nguyên tắc sống chết, đó là phải leo xuống mặt đất. Khoảng 1 tuần một lần, nó bắt đầu hành trình đi nặng đầy rủi ro của mình. Nó lết từ trên đỉnh cây cao xuống gốc cây một cách cực kỳ khó khăn. Dưới mặt đất thì con lười hoàn toàn vô dụng, vì đôi chân không đủ lực để nâng đỡ cơ thể, nên nó chỉ có thể dùng 2 chi trước để kéo mình đi trên bùn đất. Đây chính là lúc tử thần gọi tên nó. Khoảng 50% cái chết của con lười diễn ra ngay lúc nó đang đi vệ sinh dưới đất. Và đúng là cảm giác chết này thật khó tả các bạn nhỉ. Đang lúc cao trào mà bị sơi tái thì đúng là cái kết không thể đáng lòng hơn được nữa. Nó có thể bị báo đốm tấn công, hoặc bị chăn khổng lồ nuốt chửng, hay bị chó hoang xé xác ngay khi đang giải quyết nhu cầu cá nhân. Vậy tại sao nó vẫn làm như thế? Có người nói nó làm vậy để bón phân cho chính cái cây mình đang sống. Và có người lại nói đó là một nghi thức để duy trì bầy bướm đêm trên lưng. Dù là gì đi nữa thì hành động này cho thấy con lười là một kẻ cực kỳ bảo thủ, và nó chấp nhận đặt cược cả mạng sống chỉ để giữ đúng cái thói quen tổ tiên để lại. Nó chậm chạp nhưng nó cực kỳ lì lợm. Nếu các bạn nghĩ rằng một kẻ lết đi trên đất còn không nổi như con lười thì chắc chắn sẽ chết đuối nếu rơi xuống nước, thì các bạn đã lầm to rồi nhé. Đây chính là cú lừa ngoạn mục nhất của tạo hóa dành cho chúng ta. Con lười thực chất là một tay bơi lội cừ khôi. Khi rơi xuống nước, nó không hề hoảng loạn một chút nào. Nhờ vào lớp mỡ dưới da và cái bụng chứa đầy khí từ quá trình lên men lá cây, nên nó nổi bồng bềnh như một chiếc phao tự nhiên vậy. Nó dùng đôi tay dài của mình quạt nước một cách dứt khoát, và tốc độ bơi của nó nhanh gấp 3 lần so với lúc nó bò trên cây. Hóa ra, trên cạn nó chỉ giả vờ yếu đuối thôi, chứ xuống nước là nó quẩy ác lắm đó. Ở những vùng rừng ngập mặn tại Trung Mỹ, các bạn sẽ thấy những con lười bơi băng băng qua các con sông để tìm kiếm bạn tình hoặc những tán lá tươi ngon hơn. Khả năng nín thở của nó cũng cực kỳ đáng nể khi có thể lên tới 40 phút dưới mặt nước. Một con vật chậm chạp trên cạn nhưng lại biến thành một vận động viên bơi lội chuyên nghiệp ngay khi chạm nước, chính là một minh chứng nữa cho việc đừng bao giờ đánh giá thấp bất kỳ sinh vật nào chỉ qua vẻ bề ngoài ngây ngô của chúng. Các bạn nghĩ cả đời nó chỉ có ăn với ngủ, gã này cũng biết yêu và có cách tìm bạn đời động trời lắm đấy. Khi đến mùa động dục, những cô nàng lười vốn lầm lì bỗng dưng biến thành những rocker thực thụ với những tiếng hét chói tai vang vọng khắp rừng. Đây là cách chúng đăng tin tuyển người yêu gấp vì chẳng thể chạy đi tìm ai được. Các anh lười đực khi nghe thấy tiếng gọi định mệnh này sẽ bắt đầu một cuộc đua xe đạp điện tốc độ bàn thờ để đến bên nàng. Nếu hai ông đực vô tình đụng độ, chúng sẽ có một màn hỗn chiến bằng cách dùng móng vuốt móc vào nhau với tốc độ quay chậm. Nhìn thì tưởng đang âu yếm, nhưng thực chất là đang tranh giành cực gắt. Và các bạn tin được không, ngay cả chuyện duy trì nòi giống chúng cũng thực hiện khi đang treo lơ lửng trên cành cây. Đúng là những bậc thầy làm xiếc chuyên nghiệp. Lười mẹ mang thai từ 6 tháng đến tận 1 năm tùy loài,
và chỉ đẻ duy nhất một con. Con non vừa sinh ra đã có bộ móng sắc lẹm để bám chặt vào lông bụng mẹ như một chiếc ba lô di động. Nó sẽ ở lì trên người mẹ suốt 6 đến 9 tháng để vừa bú sữa vừa tập liếm láp những chiếc lá mà mẹ nó đang ăn. Có một sự thật khá phũ phàng trong thế giới của loài lười là nếu chẳng may con non bị rơi xuống đất, con mẹ thường sẽ đứng nhìn chân chối chứ rất ít khi xuống cứu. Đơn giản vì đối với nó, việc leo xuống đất là một ván bài sinh tử quá tốn kém năng lượng mà nó không dám đặt cược. Đúng là tình mẫu tử cũng phải chào thua trước định luật bảo toàn năng lượng khắc nghiệt của tự nhiên. Nhưng cuộc đời không phải lúc nào cũng là những dòng sông êm đềm như vậy. Kẻ thù của con lười luôn rình rập ở khắp mọi nơi, và đặc biệt là từ trên bầu trời cao. Đại bàng Harpy là loài chim săn mồi lớn nhất và mạnh nhất ở rừng mưa nhiệt đới, nên nó chính là cơn ác mộng lớn nhất của chúng. Với đôi mắt có khả năng phát hiện những chuyển động nhỏ nhất và bộ móng vuốt lớn, thì đại bàng thường xuyên thực hiện những cú lao xuống với tốc độ cao để tóm gọn con lười ngay trên tán cây cao. Tuy nhiên, vũ khí chống lại đại bàng của con lười không phải là tốc độ rượt đuổi, mà là sự tĩnh lặng tuyệt đối. Nếu con lười giữ nguyên vị trí, thì lớp tảo xanh trên lông sẽ biến nó thành một phần của tán lá. Đại bàng dù có tinh mắt đến đâu cũng khó lòng phân biệt được đâu là một con lười đang ngủ và đâu là một búi rêu phong. Cuộc đấu trí giữa một bên là sát thủ tốc độ và một bên là triết gia tĩnh lặng diễn ra hàng ngày. Đôi khi chỉ cần một cái nhúc nhích không đúng lúc thôi là con lười sẽ phải trả giá bằng cả mạng sống dưới bộ móng vuốt sắc lẹn của kẻ thù. Dưới mặt đất thì báo đốm jaguar cũng luôn thèm khát những cảng thịt chậm chạp này. Khi con lười thực hiện nghi thức đi vệ sinh mạo hiểm của mình thì báo đốm chỉ cần một cú vồ nhẹ nhàng là có thể kết thúc mọi chuyện rồi. Nhưng các bạn biết không, con lười cũng có một vũ khí bí mật cuối cùng đó. Dù trông hiền lành, nhưng đôi tay dài với những chiếc móng sắc của nó có thể tung ra những cú cào mang lực đạo rất lớn. Nếu bị dồn vào đường cùng thì con lười sẽ ngửa người ra rồi vung tay loạn xạ để tự vệ. Tôi không biết nó có thật sự hiệu quả không nữa, vì nhìn nó quào quào như mấy bà thím bị đánh ghen ấy. Nhưng đã có những thước phim ghi lại cảnh con lười đuổi được những kẻ săn mồi nhỏ hơn nhờ sự lì lợm và bộ móng vuốt này. Nó không chủ động tấn công ai cả, nhưng các bạn cũng đừng bao giờ dồn một kẻ không còn đường lui vào chân tường nhé. Tuy nhiên, sự tàn khốc của tự nhiên vẫn chưa là gì so với những hiểm họa đến từ con người chúng ta. Việc chặt phá rừng nhiệt đới bừa bãi đang chia cắt ngôi nhà của chúng. Những con lười vốn chỉ sống trên cây, giờ đây buộc phải xuống đất, bò qua những bãi đất trống để tìm cây mới. Đây là lúc chúng gặp họa bởi xe cộ hay chó nhà và những đường dây điện cao thế. Rất nhiều con lười đã bị giật chết hoặc bị bỏng nặng khi lầm tưởng dây điện là cành cây vững chắc. Đúng là cái giá của việc mắt kém mà còn thích đi đêm là quá đắt. Thêm vào đó là trào lưu du lịch chụp ảnh selfie đang là một bản án tử hình gián tiếp cho loài này. Con lười có một hệ thần kinh cực kỳ nhạy cảm, nên khi bị con người bắt giữ và ôm ấp để chụp ảnh thì nhịp tim của chúng tăng vọt cùng mức độ căng thẳng lên tới đỉnh điểm. Chúng trông như đang cười, nhưng thực chất đó là cấu tạo cơ mặt tự nhiên thôi, chứ bên trong chúng đang hoảng loạn tột độ. Và nó kiểu như đang thầm cầu xin rằng hãy tha cho tôi đi, tôi mệt mỏi lắm rồi. Sự tiếp xúc của con người khiến hệ miễn dịch của chúng suy giảm và dẫn đến tử vong chỉ sau một thời gian ngắn bị nuôi nhốt trái phép. Ngược lại, thì thế giới hiện đại đang phải nợ con lười một lời cảm ơn sâu sắc. Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng lớp rêu và nấm ký sinh trên lông con lười chứa đựng những hợp chất kháng sinh cực mạnh. Những vi sinh vật này có khả năng tiêu diệt các loại siêu vi khuẩn kháng thuốc vốn đang là bài toán nan giải của y học nhân loại. Thậm chí, một số chiết xuất từ lông con lười còn cho thấy tiềm năng trong việc ngăn chặn tế bào ung thư vú và tiêu diệt các loài ký sinh trùng gây bệnh sốt rét. Một sinh vật bị coi là lười biếng và chậm chạp hay vô dụng lại đang nắm giữ trong tay những bí mật có thể cứu sống hàng triệu người trong tương lai. Đây chính là sự cân bằng tuyệt vời của tự nhiên, khi mỗi một sinh mạng, dù nhỏ bé hay chậm chạp đến đâu, đều mang trong mình một giá trị không thể thay thế. Kết thúc hành trình khám phá về gã triết gia chậm chạp này, chúng ta nhận ra một bài học lớn
Đó là trong tự nhiên, không có ai là kẻ chiến thắng tuyệt đối và cũng không có ai là kẻ thất bại hoàn toàn cả. Con lười sống sót không phải bằng cách chiến đấu với thế giới, mà bằng cách hòa nhập vào nó một cách tĩnh lặng nhất. Nó biến sự chậm chạp thành một loại quyền năng và biến sự lười biếng thành một chiến thuật sinh tồn đỉnh cao. Thảo nguyên có thể khắc nghiệt với những cuộc rượt đuổi, nhưng rừng mưa lại bao dung cho những kẻ biết sống chậm như con lười. Các bạn thấy sao về gã chậm chạp mang trong mình kho tàng kháng sinh này? Nó có thực sự ngớ ngẩn khi đi vệ sinh dưới đất, hay đó là cái giá phải trả cho một cuộc đời quá đỗi thảnh thơi trên tán cây? Đừng quên để lại suy nghĩ của các bạn dưới phần bình luận để chúng ta cùng mổ xẻ nhé! Nếu thấy video hấp dẫn và mang lại cho các bạn những góc nhìn mới lạ về thế giới động vật, thì hãy nhấn vào nút like và nhấn đăng ký ngay cho kênh Vũ trụ Hoang dã. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực để tôi tiếp tục đào sâu vào những góc khuất tàn khốc và kỳ thú nhất của tự nhiên. Đừng lười như con lười nhé! Hãy nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tập tiếp theo. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn!